药尘成功重塑肉身，晋级被同伴进入远古遗迹后，历经波折，成功寻死萧炎，药尘甚是欣慰与感激，决定陪子言前去一探究竟。 Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại tinh vận các bây giờ đã tập trung rất nhiều người. Trước lúc đi xa, Dược Lão vỗ nhẹ vào bả vai Tiêu Viêm nói: "Tiểu tử, cổ vực Mãng Hoang con phải tự mình đi rồi. Nếu nguy hiểm hay bóp nát ngọc giản, ta sẽ tới ứng cứu. Cố gắng lên." Nghe được lời động viên ấy, đáp lại Tiêu Viêm cũng khẽ gật đầu. Còn Dược Lão, trước khi học trò đi xa, ông cũng nhắc nhở rất nhiều chuyện. Một hồi lâu sau, chỉ thấy Tiêu Viêm hiểu ý mỉm cười. Sau đó xoay người lại, anh ấy dẫn theo Mị Đỗ Toa và Tiểu Y Tiên, thân hình liêm phóng về phía xa. Cơ thể nháy mắt sau, cả ba đã biến mất. Nhìn học trò vừa đi, ánh mắt của Dược Lão có chút tiếc nuối, tâm trạng ông nhất thời trở nên rối bời. Theo ánh mắt Dược Lão nhìn về phía trước, cảnh tượng cũng mau chóng qua đi. Chẳng mấy chốc, ba người Tiêu Viêm bây giờ đã ở gần Mãng Hoang cổ vực, thân hình như tia chớp không ngừng lao nhanh đi. Giờ khác đó, tốc độ của họ là vô cùng kinh người, chẳng mấy chốc đã băng qua từng ngọn núi khổng lồ mà không cần quay đầu nhìn lại. Cứ như vậy, cả ba băng tiến về phía trước. Vừa đi, ba người cũng vừa trò chuyện, đồng thời ánh mắt cũng không ngừng dõi theo xung quanh. Càng vào sâu, luồng khí màu đỏ ở nơi này lại càng dày đặc, thậm chí nơi đó còn có vài cái xác hung thú nằm dưới mặt đất. Xung quanh, từng vũng nước nhỏ cũng bốc lên một làn sương đầy quỷ dị. Đến đây, ba người Tiêu Viêm mới dừng lại trước một vùng đất trống. Tiểu Y Tiên nhìn xung quanh rồi cẩn thận nói: "Xung quanh có khói độc, mọi người ăn mấy viên tị độc đan này vào." Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Mị Đỗ Toa lập tức lấy viên đan dược kia và cho vào trong miệng. Thế nhưng gần đó lại có không ít thanh âm đau đớn vang lên. Cảm nhận nguy hiểm, Tiêu Viêm lắc đầu nói: "Xem ra đám người kia trúng độc rồi." Lời anh ấy vừa dứt thì xung quanh đột nhiên có một đám độc trùng lao tới. Không chậm trễ, Tiêu Viêm lập tức phóng ra hỏa diễm vào mấy con độc trùng này. Khi độc trùng dính phải, nó lập tức lùi lại mà không dám tới gần nữa. Như hiểu ra vấn đề, hai bàn tay Tiêu Viêm đột nhiên vung lên, trong tay anh ấy hỏa diễm cũng liền bạo phát. Sau đó, theo cử động của Tiêu Viêm, nhất thời trên đỉnh đầu của anh ấy lập tức hỏa diễm bạo phát rồi tản ra xung quanh. Nháy mắt, hỏa diễm đã liền tạo thành một cái màn chắn bao phủ lấy Tiêu Viêm cùng mọi người ở bên trong. Vì thế, đám độc trùng xung quanh không thể gây tổn hại đến mọi người. Đến đây, Tiêu Viêm mới nhìn đồng đội nói: "Mọi người đi gần ta, không được ra khỏi màn chắn bảo hộ này." Dứt lời, lấy anh ấy dẫn đầu, tất cả cũng liệp phóng người đi. Nháy mắt, chỉ thấy một cái lồng như một khối cầu bay lơ lửng giữa không trung, bên trong đó Tiêu Viêm dẫn theo đồng đội lao nhanh về phía trước. Vừa đi, anh ấy cũng vừa dặn dò mọi người, đồng thời tất cả cũng bàn bạc với nhau vô cùng kỹ lưỡng. Hiển nhiên, hành trình phía trước là vô cùng nguy hiểm. Không lâu sau, đoàn người Tiêu Viêm mới dừng lại. Cùng lúc đó ở phía xa, vài đạo thân ảnh cũng hiện ra giữa không trung, ánh mắt cảnh giác nhìn về mấy người Tiêu Viêm. Quan sát một lúc, phía xa một vị trưởng lão của Tinh Vận Các đột nhiên đi tới, chào hỏi vài câu, vị trung niên kia liền nói: "Thiếu chủ, xung quanh đây không có gì nguy hiểm, ta bắt gặp một đội ngũ nên đã âm thầm theo sau dò xét thì phát hiện đó là người của Thiên Minh Tông." "Thiên Minh Tông sao? Không ngờ bọn chúng lại tự mình tới đây." "Thiếu chủ, ta còn phát hiện có một thế lực nữa, đó chính là người của Hoa Tông." Vừa nghe thấy cái tên này, Tiêu Viêm lập tức nhíu mày. Điều này cũng bởi nếu như là Hoa Tông, rất có thể sẽ có Vân Vận ở trong đó. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm đột nhiên lạnh lùng nói: "Động thủ, xử lý đám người Thiên Minh Tông." Lời vừa dứt, thân hình anh ấy cùng mọi người lập tức lao đi. Cùng lúc đó ở một nơi khác, Vân Vận và Nạp Lan Yên Nhiên, thân hình cả hai người cũng đang phóng nhanh đi. Cảm nhận có nguy hiểm, Nạp Lan Yên Nhiên lên tiếng nói: "Sư phụ, những tên kia vẫn bám theo chúng ta. Mấy tên Thiên Minh Tông này lại dám thừa dịp chúng ta không để ý mà ra tay đánh lén. Lần này trở về, chúng ta nhất định phải quyết chiến với bọn chúng. Các vị trưởng lão, tìm cách cắt đuôi bọn chúng đi, bây giờ không phải lúc thích hợp để nói về việc đó. Sư phụ, bên phía Thiên Minh Tông kia có hai cường giả cửu tinh đấu tôn, với tốc độ của bọn họ thì chỉ sợ rất nhanh sẽ đuổi kịp chúng ta. Đến lúc đó, ta sẽ bảo hộ cho con rời khỏi đây, con không cần quan tâm nhiều vấn đề này, giữ được mạng sống là việc quan trọng nhất." "Sư phụ, còn người thì sao?" "Bản thân ta là tông chủ Hoa Tông, cho nên dù có thế nào thì ta vẫn phải ra mặt." Lời vừa dứt, thân hình nàng đột nhiên khựng lại. Ngay sau đó, chỉ thấy Vân Vận nhấc một tay bắt lấy Nạp Lan Yên Nhiên, rồi cả thân hình nhanh chóng lùi khỏi chỗ đang đứng. Tích tắc sau, chỉ thấy ầm một tiếng, khoảng đất đá nơi họ vừa đứng ầm ầm vỡ nát. Sau đó, thân ảnh một tên nam nhân người của Thiên Minh Tông hiện ra nói: "Vân Vận tông chủ, các ngươi không chạy thoát được đâu, việc gì cứ phải ngoan cố chống cự như thế." "Liễu Thương, ngươi muốn làm cho Hoa Tông cũng cùng Thiên Minh Tông xảy ra đại chiến sao? Chỉ cần lấy mạng những người đang có mặt ở đây thì các ngươi còn được làm gì sao?" "Phó tông chủ, chúng ta hãy nhanh chóng ra tay đi thôi, tránh phát sinh biến cố." "Đúng, Yêu Hoa nói đúng, nếu Phó tông chủ đã muốn ra tay thì không nên kéo dài quá lâu." Nghe vậy, tên cầm đầu là Liễu Thương liền lạnh nhạt gật đầu rồi vung tay lên, thản nhiên nói: "Vậy thì ra tay đi, ngoại trừ Vân Vận và đệ tử của nàng, còn lại lấy mạng cho ta." Nghe thấy mệnh lệnh của Liễu Thương, đám cường giả của Thiên Minh Tông thân hình chớp động trực tiếp bao vây xung quanh đám người Hoa Tông. Nhìn thấy tràng cảnh này, Vân Vận khẽ thở dài một tiếng, nhẹ giọng nói:
Yên nhiên, đợi sau khi ta đột phá được một kẽ hở thì con hãy chớp lấy thời cơ mà lập tức chạy đi. Nghe thế, Nạp Lan Yên Nhiên bàn tay nắm chặt trường kiếm rồi hít sâu một hơi đáp: Ta sẽ không đi, nếu lão sư bị rơi vào tay bọn họ, Yên Nhiên có sống cũng chẳng có ý nghĩa gì. Lời này vừa thốt ra, ánh mắt Nạp Lan Yên Nhiên càng thêm kiên định. Thấy vậy, Vân Vận cũng chỉ biết lắc đầu mà thôi. Tuy nhiên phía xa, theo tiếng hô của tên cầm đầu, một đám người đã liền phóng như tia chớp về phía đội hình của đám người Hoa Tông, đấu khí cường động loạt bạo phát. Nhất thời, một trận chiến đấu cũng lập tức diễn ra. Giờ khắc đó, mấy người Hoa Tông chỉ biết chống đỡ công kích đang ầm ầm lao tới mà thôi. Trong cuộc chiến hỗn loạn đó, trường kiếm trong tay Vân Vận và Nạp Lan Yên Nhiên không ngừng vung lên đón đỡ đối thủ. Nhìn Vân Vận như vậy, Yêu Hoa Tào Quân vừa công kích, đồng thời vừa mỉa mai nói: Vân Vận tông chủ, xem ra người vẫn phải lọt vào tay của chúng ta thôi. Nghe vậy, Vân Vận vẫn chẳng sợ, mặc dù là 4 gã cường giả Thiên Minh Tông liên thủ với nhau, nhưng cũng không thể công phá được tuyến phòng ngự của nàng. Tuy nhiên, ở thời điểm Vân Vận đang cố hết sức chống đỡ, thì một thanh âm trầm đột nhiên vang lên, kèm theo đó là thân ảnh của Yên Nhiên bay ngược về phía nàng. Nhìn thấy thân ảnh đó, sắc mặt của Vân Vận lập tức biến đổi, ngọc thủ nàng gập lại, một luồng kình phong bắn mạnh ra, đỡ lấy thân thể Nạp Lan Yên Nhiên. Ngay khi Vân Vận vừa xuất thủ đệ tử, thì đột nhiên có 2 thân ảnh quỷ dị xuất hiện ở phía sau lưng nàng, cả hai trực tiếp vung chưởng đánh lên vai nàng không chút lưu tình. Đòn công kích bất ngờ làm cho Vân Vận trọng thương, trên miệng cũng liền thổ huyết. Đến đây, tên Yêu Hoa Tào Quân kia vui sướng nói: Vân Vận, chờ sau khi phó tông chủ dạy dỗ ngươi đàng hoàng thì ta sẽ cho tên tiểu tình nhân kia đến gặp ngươi một chút. Dứt lời, Yêu Hoa Tào Quân cười tà chậm rãi đi về phía Vân Vận, chiếc quạt trong tay hắn điểm mạnh lên bụng nàng cực kỳ ngoan độc. Nhìn thấy Yêu Hoa Tào Quân đánh tới, Vân Vận liền cắn chặt răng, định thúc giục đấu khí đón đỡ. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một thân ảnh màu vàng xuất hiện trước mặt mọi người. Sau đó, nắm tay khổng lồ của thân ảnh đó mạnh mẽ huy động rồi nhanh như chớp đánh lên thân thể của Yêu Hoa Tào Quân. Kình lực kinh khủng bộc phát ra, trong một tiếng động trầm đục, thân thể Yêu Hoa Tào Quân đã trực tiếp bị đánh thành thịt nát. Thấy Yêu Hoa Tào Quân đột nhiên bị đánh thành thịt nát, sắc mặt của một số cường giả Thiên Minh Tông đang đứng xung quanh liền trở nên kinh hoàng, vội vàng thoái lui về phía sau. Sau khi xuất ra một quyền lấy mạng Yêu Hoa Tào Quân, thân ảnh màu vàng cao chừng mấy trượng kia liền chậm rãi lên tiếng quát: Mấy tên Thiên Minh Tông các ngươi vẫn thích đi cắn người khác như vậy sao? Thấy vậy, Liễu Thương dùng ánh mắt âm trầm nhìn cự nhân màu vàng gằn giọng hỏi: Không biết các hạ là cao nhân phương nào? Nghe vậy, thân ảnh kia cười nhẹ, cước bộ vung lên liền đá vào thi thể của Yêu Hoa Tào Quân, hướng nó bay về phía Liễu Thương. Thấy thế, sắc mặt Liễu Thương cũng trầm xuống, bàn tay hắn khẽ chộp về phía trước. Tức thì, thi thể của Yêu Hoa Tào Quân đã biến thành từng mảng huyết vụ, văng tung tóe ra tứ phía. Sau đó hắn quát: Ta cũng muốn xem suốt cuộc ngươi là ai mà dám xem vào chuyện của Thiên Minh Tông ta. Dứt lời, hắn nắm chặt nắm đấm hét lớn quát: Đại Miên Long Quyền. Dứt lời, một con hắc long cực lớn liền bay về phía cự nhân do Tiêu Viêm hóa thành. Đáp lại, một quyền của cự nhân cũng liền tung ra. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ âm âm kinh người bạo phát ra xung quanh, khiến nơi đây rung động. Và liệu rằng tiếp theo, Tiêu Viêm sẽ làm gì đám người kia? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!